Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Sau chuyến công du Đài Loan, thượng nghị sĩ Mỹ chốt hạ Trung Quốc thua xa hòn đảo về nhiều mặt, tố Bắc Kinh luôn sắm vai kẻ phá rối, khiến nhiều nước phải sống trong cảnh ăn ngủ không yên. Thật hư ra sao? Trái với mọi cáo buộc, Trung Quốc lại tỏ ra yêu chuộng hòa bình. Chủ tịch Tập Cận Bình chốt hạ chắc nịch, Trung Quốc chưa bao giờ lấy đi một tấc đất của nước khác. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden lại một phen khiến Trung Quốc thấp thỏm khi phát biểu nhập nhằng mập mờ về vấn đề Đài Loan. Liệu ông chủ Nhà Trắng có mưu sâu kế hiểm gì? Singapore toát mồ hôi cảnh báo nguy cơ Mỹ-Trung lệch pha, xa chân lỡ vận về vấn đề Đài Loan. Một số tin tức đáng chú ý khác, Đức thừa nhận ngây thơ trước một Trung Quốc đầy tham vọng. Đặc phái viên Trung Quốc hội đàm với chính quyền quân sự Myanmar. Thái Lan bác bỏ dự luật giảm quyền lực của quân đội. Tình hình dịch Covid-19 ở châu Âu đang phức tạp khi số ca nhiễm tại Đức đang tăng nhanh. Pháp khuyến khích làm việc tại nhà để tránh được dịch thứ 5. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Thượng nghị sĩ và nhà lập pháp hàng đầu của đảng Cộng hòa John Cornyn vừa trình bày trước Thượng viện Hoa Kỳ rằng ông đã đến Ấn Độ, Đài Loan và khu vực Đông Nam Á và tìm hiểu cặn kẽ những thách thức mà các bên đang phải đối mặt trước tham vọng bành trướng của Trung Quốc. Trung Quốc đe dọa tự do hàng hải trên các vùng biển quốc tế và vi phạm nghiêm trọng vấn đề nhân quyền đối với chính dân tộc của mình. Cụ thể ở đây là người Duy Ngô Nhĩ. Bắc Kinh cũng sẵn sàng khơi mào cuộc chiến với Ấn Độ ở biên giới và không giấu giếm tham vọng xâm lược Đài Loan, ông Cornyn nói. Đặc biệt, vị nghị sĩ đã báo cáo nội dung chuyến thăm đến Đài Loan vừa qua. Ông tiết lộ, một trong những chủ đề chính của các cuộc hội đàm với các nhà lãnh đạo hòn đảo là vạch ra thời gian biểu cho cuộc xâm lược Đài Loan của Trung Quốc. Ông Cornyn cũng đã dành những lời có cánh cho Đài Bắc. Nhìn về mọi mặt, Đài Loan hoàn toàn trái ngược với Trung Quốc. Hòn đảo là một nền dân chủ thực sự với các cuộc bầu cử công bằng. Bên cạnh đó, Đài Loan còn là một nền kinh tế thị trường tự do tuân theo pháp quyền. Ông cho biết, nhờ chuyến đi vừa qua, ông và các đồng nghiệp đã có cơ hội lắng nghe và tiếp thu ý kiến từ giới lãnh đạo quân sự và các đối tác nước ngoài quan trọng trong khu vực để hiểu rõ hơn về mối đe dọa an ninh xuất phát từ Trung Quốc. Hiểm họa đang ngày càng gia tăng đối với các quốc gia láng giềng của Trung Quốc. Tuần trước, tôi đã đến thăm Đông Nam Á và hiểu được những nỗi lo ngại của họ trước người hàng xóm hung hăng, ông nói. Vị nghị sĩ Mỹ lên án việc Trung Quốc tuyên bố chủ quyền gần như toàn bộ 1,3 triệu dặm vuông Biển Đông, nơi chiếm gần 1/3 sản lượng hàng hóa vận chuyển, tương ứng hàng nghìn tỷ đô la mỗi năm. Ông cũng chỉ trích việc Bắc Kinh đơn phương bù đắp các đảo nhân tạo và xây dựng căn cứ quân sự trong khu vực mà Brunei, Malaysia, Philippines, Đài Loan và Việt Nam tuyên bố chủ quyền. Ngoài ra, máy bay quân sự Trung Quốc cũng thường xuyên ngang nhiên quần thảo không phận Philippines. Tàu chiến nước này thì thường xuyên rình rập do thám thu thập thông tin tình báo ngoài khơi các quốc gia Đông Nam Á. Mỹ đã nhiều lần khẳng định rằng quyền tự do hàng hải phải được duy trì ở Biển Đông và đã điều lực lượng thực hiện các chuyến bay quân sự, tuần tra hải quân và các nhiệm vụ huấn luyện xung quanh khu vực chiến lược này. Thượng nghị sĩ cho biết phái đoàn của ông cũng đã hội đàm với Thủ tướng Narendra Modi và các quan chức khác trong nội các Ấn Độ để thảo luận về các mối đe dọa do Trung Quốc gây ra, cũng như các ưu tiên chung khác. Được biết, xung đột biên giới giữa quân đội Ấn Độ và Trung Quốc nổ ra vào ngày 5 tháng 5 năm ngoái sau một cuộc đụng độ dữ dội ở khu vực hồ Pangon và dẫn đến việc đôi bên rầm rộ điều động hàng chục ngàn binh sĩ, cũng như vũ khí hạng nặng trấn giữ biên giới sẵn sàng nghênh chiến. Dù những hành động khiêu khích chèn ép nhiều nước trong khu vực đã rõ như ban ngày, nhưng tại hội nghị thượng đỉnh trực tuyến với Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm 16 tháng 11, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vẫn khẳng định nước này là một quốc gia yêu chuộng hòa bình và không bao giờ gây chiến. Cụ thể, ông Tập đã nói rằng Trung Quốc luôn yêu quý và coi trọng hòa bình, sự xâm lược hay bá quyền không nằm trong máu của người Trung Quốc. Kể từ khi thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa chưa bao giờ khơi mào một cuộc chiến tranh hay xung đột nào và cũng chưa bao giờ lấy đi một tấc đất của các nước khác. Giới quan sát cho rằng đây rõ ràng là một nỗ lực của vị nguyên thủ nhằm giảm bớt những lời chỉ trích rằng Bắc Kinh đang hung hăng khẳng định các yêu sách lãnh thổ đầy phi lý ở các khu vực tranh chấp như dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC với Ấn Độ, Biển Đông. Trong cuộc họp báo ngay sau cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Trung, Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tạ Phong tái khẳng định Bắc Kinh luôn kêu gọi hòa bình, công bằng, tự do, dân chủ, những giá trị chung của nhân loại và sẵn sàng đàm phán về các vấn đề nhân quyền với các bên trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau.
Tuy nhiên, Trung Quốc phản đối mọi hành động can thiệp vào công việc nội bộ của các nước khác với lý do nhân quyền và nhấn mạnh không có chuyện nước này nhượng bộ trong các vấn đề liên quan đến Hồng Kông, Tân Cương và Tây Tạng, cũng như các vấn đề hàng hải liên quan đến chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và lợi ích cốt lõi của Trung Quốc. Ông ta đã kêu gọi Washington tôn trọng quan điểm và những mối quan tâm của Bắc Kinh. Một điểm đáng chú ý khác trong cuộc gặp thượng đỉnh vừa qua giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình là những tuyên bố không nhất quán và không mấy rõ ràng của ông chủ Nhà Trắng về vấn đề Đài Loan. Cụ thể, theo thông cáo của Nhà Trắng trong cuộc gặp hôm 15 tháng 11, ông Biden đã trấn an ông Tập rằng Mỹ sẽ thực hiện đúng những cam kết của đạo luật quan hệ Đài Loan. Điều đó ngầm chỉ Hoa Kỳ vẫn tôn trọng nguyên tắc một Trung Quốc. Tuy nhiên, sau cuộc gặp ngày 16 tháng 11, phát biểu trước báo giới, ông Biden nhấn mạnh rằng Mỹ không khuyến khích Đài Loan độc lập. Điều đó phụ thuộc vào quyết định của hòn đảo. Tờ Thời báo Hoàn Cầu bình luận phát biểu này đã vô tình khiến hòn đảo ảo tưởng rằng ông chủ Nhà Trắng có thể đang ám chỉ rằng Đài Loan có tư cách tuyên bố độc lập chủ quyền. Một số chuyên gia chỉ ra rằng những thông điệp nửa trắng nửa đen của ông Biden là một tín hiệu nguy hiểm và phản ánh việc Washington sẽ tiếp tục thực thi chiến lược dùng Đài Loan để kiềm chế Trung Quốc đại lục. Ông Liu Shen, nhà nghiên cứu tại Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc bình luận với Thời báo Hoàn Cầu rằng không cần phải phân tích ý nghĩa từng từ trong câu nói của ông Biden. Kể từ khi nhậm chức, ông ấy đã thốt ra đủ thứ câu từ và cách diễn đạt kỳ lạ. Việc ông ấy đưa ra thêm một câu nói khó hiểu và không rõ ràng cũng không có gì đáng ngạc nhiên. Điều đáng chú ý không phải là ông Biden nói gì mà là Mỹ sẽ hành động như thế nào. Ông Liu chỉ ra Mỹ đã điều máy bay quân sự đến Đài Loan 2 lần trong năm 2021. Đây rõ ràng là một hành động khiêu khích nghiêm trọng và Trung Quốc đã đưa ra những hành động đáp trả phù hợp. Vị chuyên gia cho rằng Bắc Kinh phải hết sức lưu ý đến mức độ lấp lửng trong các tuyên bố mâu thuẫn của Mỹ và sẵn sàng ứng phó với các tình huống khó lường và giải quyết vấn đề Đài Loan một cách dứt khoát khi cần thiết. Hôm 15 tháng 11, truyền thông Đài Loan đưa tin Mỹ và hòn đảo dự kiến tổ chức 2 cuộc đối thoại ở Washington về các vấn đề chính trị và quân sự cũng như đánh giá năng lực phòng vệ sau cuộc hội đàm giữa ông Tập và ông Biden. Được biết, trong cuộc gặp, Chủ tịch Tập đã tuyên bố Trung Quốc có đủ để kiên nhẫn và sẽ nỗ lực cho viễn cảnh thống nhất hòa bình với sự chân thành và nỗ lực cao nhất. Tuy nhiên, nếu các lực lượng ly khai vì Đài Loan độc lập khiêu khích chúng tôi, buộc chúng tôi ra tay hoặc thậm chí vượt qua lằn ranh đỏ, chúng tôi sẽ phải thực hiện các biện pháp kiên quyết. Trong cuộc phỏng vấn với Bloomberg, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cảnh báo căng thẳng về Đài Loan có nguy cơ dẫn đến tính toán sai lầm giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, trong bối cảnh cả hai quốc gia đều đang đẩy mạnh hoạt động xung quanh hòn đảo này. Cụ thể, vị lãnh đạo đảo quốc Sư Tử đã nêu quan ngại với việc gần đây Mỹ tăng cường ủng hộ Đài Loan trên nhiều mặt trận, từ ngoại giao, kinh tế đến quân sự. Bản thân hòn đảo cũng đã có nhiều động thái khiến Bắc Kinh nóng mặt như in hộ chiếu có tên Đài Loan hay mở văn phòng đại diện Đài Loan tại Litva. Trong khi đó, ở bên kia chiến tuyến, Trung Quốc cũng liên tục điều động dàn chiến đấu cơ khủng, nắn gân năng lực phòng không của hòn đảo. Chúng tôi nên lo lắng mặc dù tôi không nghĩ cuộc chiến sẽ nổ ra chỉ trong một sớm một chiều, nhưng đó là tình huống vô cùng nhạy cảm, mà chỉ cần sơ suất thì rất dễ dẫn đến những tính toán sai lầm, đặc biệt là trong bối cảnh các bên đều có những động thái khiến đối phương không mấy dễ chịu. Rõ ràng tình hình hiện đang không mấy yên ả, và tất nhiên nguy cơ sa chân lỡ vận là rất cao, ông nói. Bình luận của Thủ tướng Singapore được đưa ra ngay khi Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình kết thúc hội nghị thượng đỉnh đầu tiên. Trong đó, hai vị nguyên thủ đã tỏ thái độ thiện chí trao đổi hàng loạt chủ đề, mặc dù đôi bên đã có màn tranh luận về vấn đề nhạy cảm như Đài Loan. Giới quan sát đánh giá, cuộc gặp vốn được mong chờ giữa lãnh đạo hai cường quốc sau cùng lại kết thúc mà không có bất kỳ tiến triển vượt bậc nào. Đôi bên chỉ khẳng định lại quan điểm của mình và không hề có dấu hiệu nhượng bộ. Điều đó sẽ báo hiệu một cuộc chiến tranh lạnh giữa hai cường quốc sắp xảy ra. Ở một diễn biến khác, Đức đang cảm thấy vỡ mộng khi kết giao với Trung Quốc, nhưng nước này vẫn quyết lỡ trót đâm lao thì phải theo lao. Cụ thể, mới đây, Thủ tướng Angela Merkel đã nói với Reuters rằng Berlin đã quá ngây thơ khi hợp tác với Bắc Kinh trong một số lĩnh vực, nhưng với tình hình hiện tại và tầm ảnh hưởng của Bắc Kinh, thì Berlin không nên, thậm chí là không thể chia tay ông lớn châu Á này. Được biết, trong 16 năm cầm quyền của mình, bà Merkel đã đưa Trung Quốc trở thành đối tác thương mại hàng đầu của Đức và định hình lập trường của châu Âu với siêu cường này, ngay cả trong bối cảnh Trung Quốc thường xuyên đánh cắp các quyền sở hữu trí tuệ và cạnh tranh không lành mạnh trong thương mại. Có thể ban đầu chúng tôi đã quá ngây thơ trong cách tiếp cận đối với Trung Quốc. Qua chừng ấy thời gian, chúng tôi nhận thấy những điều quan ngại trên hoàn toàn đúng. Tuy vậy, Trung Quốc vẫn là đối tác thương mại lớn nhất của chúng tôi, bất chấp những quan ngại, bà nói. Việc xóa bỏ toàn bộ quan hệ với Trung Quốc sẽ gây tổn hại lớn cho nước Đức và điều này không đúng với chiến lược phát triển của Đức, nữ lãnh đạo nhấn mạnh.
Vào năm 2016, Trung Quốc đã trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Đức và tốc độ phát triển kinh tế nhanh chóng đã đưa Đức trở nên thịnh vượng trong suốt nhiệm kỳ của bà Merkel. Tuy nhiên, một số nhà phê bình cho rằng Đức hiện đang quá phụ thuộc vào Trung Quốc nên dường như mất dần tiếng nói trước Bắc Kinh trong các vấn đề như vi phạm nhân quyền. Trong khi đó, chính phủ của Thủ tướng Merkel khẳng định luôn tìm cách giải quyết các vấn đề nhân quyền trong các chuyến thăm chính thức tới Bắc Kinh, bên cạnh đa dạng hóa hợp tác thương mại ở châu Á. Bà Merkel cho biết Đức liên tục thảo luận với Bắc Kinh về quyền sở hữu trí tuệ và bảo hộ bằng sáng chế, ngay cả đối với sinh viên Trung Quốc ở Đức và các doanh nghiệp Đức hoạt động tại Trung Quốc. Tuy nhiên, nữ lãnh đạo nhấn mạnh Đức vẫn cần phải bảo vệ cơ sở hạ tầng quan trọng của mình và viện dẫn việc luật bảo vệ công nghệ thông tin mới của Đức đặt ra những rào cản lớn đối với các nhà sản xuất thiết bị mạng viễn thông thế hệ tiếp theo, chẳng hạn như Huawei của Trung Quốc. Trong khi đó, Trung Quốc đã cử đặc phái viên tới Myanmar nhằm giúp xoa dịu cuộc khủng hoảng chính trị ở quốc gia láng giềng sau gần 10 tháng quân đội thực hiện cuộc đảo chính và tiếp quản đất nước. Theo Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Sun Guoxian, đặc phái viên của Trung Quốc về các vấn đề châu Á, đã đến thăm thủ đô Naypyidaw của Myanmar vào hôm 15 tháng 11. Tại đây, ông đã có cuộc hội đàm với Thống tướng Min Aung Hlaing, Ngoại trưởng Win Nam Win và Trung tướng Dabiday. Được biết, đây là chuyến đi thứ hai của ông Sun đến quốc gia Đông Nam Á kể từ khi quân đội lên nắm quyền hồi ngày 1 tháng 2, lật đổ chính phủ dân cử của bà Aung San Suu Kyi. Theo truyền thông nhà nước Myanmar, không rõ liệu lần này đặc phái viên Trung Quốc có thể gặp nhà lãnh đạo bị lật đổ Suu Kyi, người đã bị buộc tội gian lận bầu cử và thực hiện các hành động phi pháp luật hay không. Ở chuyến thăm hồi tháng 8, yêu cầu được tiếp cận bà Suu Kyi của ông Sun đã bị giới lãnh đạo quân đội từ chức. Đây được xem là một bước lùi đối với nỗ lực của Bắc Kinh trong việc làm trung gian giữa chính quyền quân sự và Liên minh quốc gia vì dân chủ của bà Suu Kyi. Trong buổi họp báo hôm 16 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết nước này ủng hộ các bên ở Myanmar tìm kiếm giải pháp chính trị thông qua đối thoại theo khuôn khổ hiến pháp và pháp luật của đất nước. Ông nói Trung Quốc tích cực hỗ trợ Myanmar, một thành viên quan trọng của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, thực hiện đồng thuận 5 điểm về Myanmar mà ASEAN đã đạt được. Bắc Kinh cũng sẽ hợp tác với cộng đồng quốc tế để đóng một vai trò mang tính xây dựng, giúp Myanmar ổn định xã hội và tiếp tục chuyển đổi dân chủ sớm nhất có thể. Hiện tại, quốc gia đang gia tăng áp lực buộc chính quyền quân sự Myanmar quay trở lại kế hoạch hòa bình 5 điểm mà nước này đã thỏa thuận ASEAN hồi tháng 4, trong đó bao gồm việc chấm dứt bạo lực và tổ chức đối thoại giữa các bên để tìm kiếm lối thoát cho cuộc khủng hoảng. Hôm 17 tháng 11, các cơ quan truyền thông Thái Lan cho biết các nhà lập pháp nước này vừa bác bỏ dự luật nhằm mở đường cho tiến trình dân chủ hóa ở xứ Chùa Vàng, mà trong đó vai trò của các tướng lĩnh quân đội sẽ bị hạn chế đáng kể. Cụ thể, trong cuộc bỏ phiếu biểu quyết của Lưỡng viện, số phiếu thuận chỉ là 206 so với 473 phiếu chống. Như vậy là quá ít để có thể thông qua dự luật. Được biết, nếu được thông qua, quân đội lực lượng tham gia chính trường Thái Lan buộc phải cải tổ toàn diện nhằm chia sẻ bớt quyền lực chính trị với các lực lượng dân sự. Kể từ năm 2014, quốc gia Đông Nam Á này luôn nằm dưới sự điều hành trực tiếp của chính quyền quân đội hoặc là dưới sự cố vấn của lực lượng này. Tuy nhiên, Thủ tướng Prayut Chan-o-cha đã phủ nhận điều này và cam kết sẽ tổ chức một cuộc bầu cử dân chủ trong thời gian tới. Tuy dự luật trên không được thông qua, nhưng nó đã thu hút sự chú ý của người dân Thái Lan và cộng đồng quốc tế. Tính đến cuối ngày, đã có ít nhất 130.000 người dân ủng hộ dự luật này ký vào thỉnh nguyện, đơn gửi lên chính phủ yêu cầu xem xét ban hành, dù khả năng xảy ra gần như không thể. Kể từ khi chế độ phong kiến tập quyền chính thức chấm dứt vào năm 1932, chính trường Thái Lan luôn trong trạng thái bấp bênh với 20 lần thay đổi hiến pháp và 13 cuộc đảo chính. Đến thời điểm hiện tại, nền chính trị của quốc gia Đông Nam Á này vẫn không chắc chắn khi các chuyên gia quốc tế cho rằng giới lãnh đạo xứ Chùa Vàng đang có xu hướng trở thành độc tài. Thật vậy, hiến pháp năm 2017 cho phép thủ tướng nước này có thể tự do mở rộng quyền lực của mình mà không sợ bị ngăn cản. Chuyển sang một số tin tức liên quan đến tình hình dịch căng thẳng ở châu Âu, hôm thứ Tư ngày 17 tháng 11, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết tình hình dịch COVID-19 ở nước này đang xấu đi nhanh chóng, với số ca nhiễm và tử vong tăng dần những tuần gần đây. Đồng thời, bà kêu gọi các địa phương cần đẩy nhanh tiến độ tiêm ngừa, kể cả tiêm mũi thứ 3 cho một số đối tượng. Nữ lãnh đạo cũng kêu gọi những người có tư tưởng hoài nghi về vaccine cần nhanh chóng tiêm ngừa. Trước đó, Viện Robert Koch báo cáo rằng số ca nhiễm trong ngày đã đạt mức kỷ lục với 52.826 người, cao nhất kể từ khi đợt dịch lần trước. Theo Viện trưởng Y tế Đức Robert Koch, hôm 17 tháng 11, tỷ lệ mắc bệnh trong 7 ngày của Đức, số ca mắc trên 100.000 người bị nhiễm trong tuần trước, được ghi nhận đã tăng lên 319. Trong đó,
quận Meissen phía đông của nước Đức đứng đầu danh sách của Viện Dịch tễ Đức Robert Koch với tỷ lệ ca nhiễm mắc bệnh trong vòng 7 ngày là 1.304 trường hợp trên 100.000 người. Cố vấn khoa học hàng đầu của chính phủ Pháp Jean-François Delfrécy cho biết hôm thứ Tư, ngày 17 tháng 11, ông không thể loại trừ việc các nhà chức trách yêu cầu các công ty một lần nữa yêu cầu nhân viên của mình phải làm việc tại nhà trong bối cảnh nước này đang đứng trên bờ vực của đợt dịch thứ 5. Khi được hỏi liệu chính phủ Pháp có thể khuyến nghị người sử dụng lao động yêu cầu nhân viên của họ làm việc tại nhà nhiều hơn hay không, cô Bracy nói với đài phát thanh France Inter, tôi nghĩ đó là cách tốt nhất để làm chậm tốc độ lây lan của virus và cho chúng ta thêm chút thời gian để chuẩn bị với các tình huống xấu nhất. Đất nước hình lục lăng hiện đang tiến sát đến đợt bùng phát dịch lần thứ 5 khi số ca nhiễm đang tăng dần theo từng ngày. Đơn cử như trong ngày 17 tháng 11, số ca nhiễm là 19.778, cao nhất từ cuối tháng 8 và số ca tử vong hiện tại đã đạt đến 118.247 người. Tuy nhiên, Paris có cơ sở để tự tin sẽ không xảy ra đợt bùng phát lần này khi tỷ lệ tiêm chủng đã tiệm cận đến 90% và ý thức mang khẩu trang ở nơi công cộng đã được cải thiện rất nhiều. Tôi không dám nói trước điều gì, nhưng dù sao chúng ta có trong tay các giải pháp để hạn chế tác động của làn sóng dịch thứ 5 này. Ông Delfrécy nói và dự đoán rằng số ca nhập viện hàng ngày vì COVID-19 có thể tăng lên 1.000 đến 1.200 ca trên ngày vào đầu tháng 12. Tuy nhiên, điều đó đã nằm trong dự tính của Pháp. Hiện chính phủ các nước trên thế giới cũng đã khuyến khích mọi người nên làm việc tại nhà như một cách để hạn chế sự lây lan của COVID-19, mặc dù điều đó cũng ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động kinh tế do kéo giảm sức mua và nhu cầu cung ứng hàng hóa. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.